xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc khăn len nhúng bèo như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len shop, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 6mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần dây cột, và để móc trước hết là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Trước hết là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 209 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 209 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất, và để móc trước hết là các bạn sẽ gài thêm một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi dời nửa kép. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim một vòng, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai này, kéo len qua. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo đầu len thứ ba qua 2 đầu len còn lại. Như vậy là các bạn đã có được một mũi dời nửa kép đầu tiên rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi dời nửa kép. Và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi dời nửa kép đầu tiên mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc lên dòng thứ hai. Và để móc trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Thì các bạn hãy nhìn ở đây, cấu tạo của mỗi một chân mũi là gồm có 2 sợi len đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Và ở đây bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên mỗi một mũi dời nửa kép. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và cách móc dòng thứ ba sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần dây cột. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là gài lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân, và để móc trước hết là các bạn sẽ chia mỗi bên của phần dây cột này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 80 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 49. Và ở đây để móc phần thân thì các bạn sẽ móc ở phần thứ hai. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thân nằm ở phần rì phía bên tay phải trước nha. Bước đầu đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của phần thứ hai, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất bằng cách là gài lên 3 mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 95. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gài lên 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ hai này và móc lên một mũi móc kép luồn phía trước. Và đến chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép luồn phía trước cùng một chân. Sau đó đến chân mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc kép luồn phía trước trên một chân móc.
Như vậy là các bạn đã móc xong cụm 1 rồi, tiếp tục đến cụm 2, đó là chân mũi thứ 5, thứ 6 và thứ 7 thì các bạn sẽ móc liên tục 3 mũi móc kép luồn phía sau trên 3 chân mũi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ của cụm 1 và cụm 2 với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 2 và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ 3 của mũi cuối cùng và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 2 rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 3, và để móc dòng thứ 3 trước đó là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi thứ 2 thì các bạn sẽ bắt đầu móc cụm 1 bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào 4 chân mũi kế tiếp, tức là chân mũi thứ 2, thứ 3, thứ 4 và thứ 5, móc liên tục 4 mũi móc kép luồn phía sau trên 4 chân mũi. Tiếp theo đó với chân mũi thứ 6, 7 và 8 thì các bạn sẽ móc cụm 2 bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 6 và móc lên một mũi móc kép luồn phía trước, và với chân mũi thứ 7 thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép luồn phía trước cùng một chân, và chân mũi thứ 8 thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép luồn phía trước trên một chân mũi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ của cụm 1 và cụm 2 với các chân mũi còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại một chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 3 và còn lại một chân mũi cuối cùng như đây rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này và móc lên một mũi móc kép, sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại. Như vậy là các bạn đã móc xong phần thân cho phần rì nằm ở phía bên tay phải rồi. Với phần rì nằm ở phía bên tay trái, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thân cho phần rì nằm ở phía bên tay trái nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong bên còn lại rồi thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc khăn len nhúng bèo như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.